Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 3, lấy một số nguyên từ người dùng nhập vào trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng lấy một số nguyên từ người dùng nhập vào. Chúng ta đặt tên lệnh mới là GetIn. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến prompt option và hiển thị bên dưới command line với nội dung yêu cầu người dùng nhập vào một số nguyên. Thiết lập các thuộc tính của prompt option. Không cho phép người dùng nhập số 0. Thiết lập giá trị mặc định người dùng nhập vào sẽ là số 1. Khai báo một biến prompt result để lấy chuỗi người dùng nhập vào. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng nhập vào và bấm nút Enter thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo với nội dung người dùng nhập vào. Nếu người dùng bấm nút ESC thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo rằng người dùng đã bấm nút ESC.
Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Get-in. Bạn nhập vào số bất kỳ, ví dụ như số 100 và nhấn nút Enter. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung mà bạn mới nhập vào. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh Get-in để kiểm tra một lần nữa. Lần này bạn hãy thử nhấn ESC nút để xét trường hợp bạn muốn hủy lệnh Get-in. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung thông báo cho bạn biết rằng bạn đã bấm nút ESC. Bạn đã viết thành công câu lệnh lấy một số nguyên từ người dùng nhập vào. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.